Mời quý vị hãy lắng nghe một nhạc phẩm được mang tên Mối Duyên Quê qua hai tiếng hát Nguyên Lộc và Dương Hồng Loan. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Giúp cô mới bị nhạc thanh. Có dịp cao chưa lo mình đây nhau từ vô lâu trời mình thương tim ngọt ngào kề bên trên bờ ao để có chăn bờ lâu có chuyện châu cao quê em đẹp thế nắng chiều bên đời đi. Vâng, xin cảm ơn tiếng hát của Nguyên Lộc về Dương Hồng Loan rất nhiều. Mà thường thường đàn ông mà đứng dưới kia dưới tiếng hát chung với cô gái đẹp lại thường thường hát xong là dễ khớp lắm.